Phim nữ cường lập nghiệp đáng xem nhất 5 năm qua của Đàm Tùng Vận, Lưu Diệc Phi, Dương Tử, Triệu Lệ Dĩnh. Mộng Hoa Lục và Gió Thổi Bán Hạ đều là những bộ phim nữ cường lập nghiệp đáng xem trên màn ảnh. Trong vài năm trở lại đây, những bộ phim khai thác về đề tài nữ chính lập nghiệp đã nhận được nhiều sự quan tâm của khán giả. Trang Sohu cũng đã thống kê 5 bộ phim nữ cường lập nghiệp đáng xem nhất màn ảnh Hoa ngữ trong 5 năm qua, bao gồm những cái tên quen thuộc như Mộng Hoa Lục, Gió Thổi Bán Hạ. Nếu đang không biết nên chọn phim nào trong dịp đầu năm, bạn có thể thử xem những dự án dưới đây. 5. Thục Cẩm Nhân Gia, Đàm Tùng Vận. Trịnh Nghiệp Thành. Thục Cẩm Nhân Gia tái hiện lại nghề dệt thổ cẩm. Ngoài kể về cuộc đời bất hạnh của Quý Anh, Đàm Tùng Vận, và hành trình vươn lên của cô, Thục Cẩm Nhân Gia còn khiến khán giả hào hứng hàng một thời. Đối với nhiều khán giả, Thục Cẩm Nhân Gia có hơi kén người xem và có lẽ sẽ hơi khô khan, nhưng bộ phim này đã tái hiện rất rõ ràng về quá trình phát triển của một ngành nghề được xếp vào hàng ngũ di sản văn hóa phi vật thể của Trung Quốc. Mặc dù thành tích của Thục Cẩm Nhân Gia không tốt cho lắm, nhưng dự án này vẫn mang đến nhiều ý nghĩa và có thể truyền bá nét văn hóa tốt đẹp. 4. Trường Phong Độ, Bạch Kính Đình. Tống Dật. Dù nữ chính lập nghiệp chỉ là yếu tố phụ trong Trường Phong Độ nhưng vẫn để lại nhiều ấn tượng. Khi mới xem Trường Phong Độ, nhiều người cho rằng bộ phim này chỉ khắc họa mối tình nghĩa cưới trước yêu sau thì của cặp đôi chính cố cửu tư, Bạch Kính Đình và Liễu Ngọc Như, Tống Dật. Tuy nhiên, Trường Phong Độ cũng là hành trình trưởng thành của Liễu Ngọc Như, từ một cô gái luôn sống trong lễ giáo phong kiến cho đến người. Nội dung của Trường Phong Độ không quá mới mẻ, nhưng cách mà biên kịch tô điểm cho người phụ nữ thời phong kiến dễ chiếm được thiện cảm của khán giả, giúp bộ phim này làm mưa làm gió trên màn ảnh năm 2023. 3. Quốc sắc Phương Hoa, Dương Tử, Lý Hiện. Điểm nhấn của Quốc sắc Phương Hoa là sự độc lập và tự cường của người phụ nữ phong kiến. Quốc sắc Phương Hoa là bộ phim mới nhất khai thác về đề tài nữ chính lập nghiệp. Hà Duy Phương, Dương Tử, vốn thông minh tài trí nhưng lại được gả cho một kẻ không ra gì. Sau nhiều sóng gió, Hà Duy Phương quyết tâm thoát khỏi xiềng xích hôn nhân và trở thành một người phụ nữ độc lập, đồng thời bắt đầu hành trình kinh doanh buôn bán. Điểm nhấn của Quốc sắc Phương Hoa chính là tiết tấu nhanh nhưng vẫn giữ vững được sự hấp dẫn, kịch bản không chứa quá nhiều drama cẩu huyết nên rất nhẹ nhàng, dễ xem. Kết hợp của Dương Tử, Lý Hiện cũng không có gì để chê cả. 2. Mộng Hoa Lục, Lưu Diệc Phi, Trần Hiểu. Mộng Hoa Lục giúp những phim nữ chính khởi nghiệp thành trào lưu màn ảnh. Phim về đề tài nữ cường khởi nghiệp đã xuất hiện trên màn ảnh từ lâu, nhưng Mộng Hoa Lục mới là bộ phim tạo nên trào lưu rầm rộ trong suốt 3 năm qua. Triệu Phán Nhi, Lưu Diệc Phi, vốn chỉ đến kinh thành đòi lại công bằng, nhưng ở nơi đây, cô đã bắt đầu khởi nghiệp và trở thành nữ doanh nhân nổi tiếng. Ngoài tình tiết này ra, Mộng Hoa Lục còn đang xen nhiều phân cảnh hấp dẫn và kịch tính, mỗi nhân vật đều được tô điểm theo cách nổi bật nhất. Từ kịch bản, diễn xuất đến cảnh quay đều rất mãn nhãn. Mộng Hoa Lục xứng danh phim nữ cường khởi nghiệp đáng xem nhất nhì trên màn ảnh Hoa ngữ hiện nay. 1. Gió Thổi Bán Hạ, Triệu Lệ Dĩnh. Sâu sắc và mang tính truyền cảm hứng giúp Gió Thổi Bán Hạ gây bão. Trong danh sách này, Gió Thổi Bán Hạ là bộ phim niên đại duy nhất được gọi tên. Nội dung của Gió Thổi Bán Hạ kể về Hứa Bán Hạ, Triệu Lệ Dĩnh, một cô gái tưởng chừng như rất bình thường nhưng trong lòng luôn chứa đựng nhiều ước mơ và hoài bão. Hứa Bán Hạ đi lên từ con số 0. Sự thông minh và mạnh mẽ đã giúp cô từng bước trở thành doanh nhân thành đạt, không hề thua kém bất kỳ người đàn ông nào thời đó. Những khán giả đã xem Gió Thổi Bán Hạ đều phải tấm tắc khen ngợi và cho biết bộ phim này đã truyền nhiều cảm hứng đến họ. Vậy nên, việc Gió Thổi Bán Hạ đứng top 1 là điều hoàn toàn xứng đáng. 02. Dàn sao nữ hot nhất tháng 1, Dương Tử vượt mặt Triệu Lệ Dĩnh, Triệu Lộ Tư. Mới đây, truyền thông Trung Quốc đã công bố bảng xếp hạng dàn sao nữ được quan tâm nhất.
Không bất ngờ khi loạt cái tên quen thuộc đều xuất hiện ở vị trí cao. Vị trí đầu bảng thuộc về Dương Tử. Mặc dù không có phim lên sóng nhưng hiệu ứng đuôi dài của Trường Tương Tư 2 giúp nữ diễn viên vẫn giữ được độ hot rất tốt. Ngoài ra, việc liên tục vào các đoàn phim mới như Quốc sắc Phương Hoa hay gần đây nhất là Gia nghiệp cũng giúp tên tuổi mỹ nhân chính ít liên được hâm nóng, xuất hiện trên top tìm kiếm và thu về lượng fan đáng kể. Dương Tử là nữ diễn viên đứng đầu bảng xếp hạng sao nữ hot nhất tháng 11 năm 2024. Dù hoạt động khá tích cực ở cả mảng đóng phim và các chương trình giải trí nhưng Bạch Lộc chỉ xếp vị trí thứ 3. Sau khi Ninh An Như Mộng lên sóng, cô thu về lượng fan khủng, củng cố danh tiếng cũng như vị trí vững chắc trong số các tiểu hoa sau 90. Dự kiến sắp tới khi loạt phim cổ trang mới lên sóng, hơn nữa. Bạch Lộc là sao nữ tiềm năng trong lứa sau 90. Ngoài ra, khá bất ngờ khi Triệu Lệ Dĩnh chỉ xếp thứ 8 trong danh sách. Về mảng phim truyền hình, tác phẩm mới nhất của nữ diễn viên là Gió Thổi Bán Hạ. Trong khi thời gian gần đây, cô tích cực đóng phim điện ảnh và gặt hái được những thành công đầu tiên khi giành cúp nữ phụ xuất sắc nhất tại Bách Hoa 2024. Triệu Lệ Dĩnh cũng trở thành đề tài hot khi liên tục được đặt lên bàn cân so sánh với Dương Mịch. Tuy nhiên, Lệ Dĩnh tỏ ra không quá quan tâm về những lời nhận xét trên mạng xã hội và dành nhiều thời gian trong đoàn phim mới. Triệu Lệ Dĩnh chỉ xếp thứ 8 trong danh sách. Khá bất ngờ khi Ngô Thư Hân và Triệu Lộ Tư đều không nằm trong top 10 bởi cả hai đều có phim lên sóng là Vĩnh Dạ Tinh Hà và Rèm Ngọc Châu Sa. Tuy nhiên, quá quan trọng nên người hâm mộ của các tiểu hoa cũng không quá quan tâm cày dữ liệu cho thần tượng.